Chào mừng tất cả các bạn đã đến với kênh Xe Hay V88, kênh cập nhật tất cả về các dòng xe. Kênh hôm nay sẽ cung cấp thông tin cho các bạn về dòng xe Honda Civic 2022 có gì hot, thông số kỹ thuật, hệ thống vận hành, nội thất, ngoại thất và nó mạnh như thế nào. Mời tất cả các bạn cùng xem chi tiết nhé. Honda Civic 2022 thế hệ thứ 11 đã chính thức được trình làng với rất nhiều thay đổi mang tính cách mạng. Tuy nhiên, điều bất ngờ nhất là Civic 2022 đang phải nhận rất nhiều những phản ứng trái chiều từ người dùng quốc tế lẫn khách hàng Việt Nam. Hiện tại Civic đang là mẫu sedan hạng C rất ăn khách tại Việt Nam nhờ sở hữu phong cách thể thao, phóng khoáng. Honda Civic 2022 có gì mới và có đủ hấp dẫn để khách hàng Việt phải chờ đợi hay không? Honda Civic bán tại Việt Nam có giá từ 729 triệu đồng. Bên cạnh những màu sơn cũ, Honda còn bổ sung 3 màu mới cho Civic 2022 gồm xám ngọc trai Sonic, xám thiên thạch và xanh kim loại. Thông số kỹ thuật Honda Civic 2022. Honda Civic 2022 có số chỗ ngồi 5 chỗ, kiểu xe sedan cỡ C có kích thước dài nhân rộng nhân cao lần lượt là 4674 x 1800 x 1415 mm. Động cơ tăng áp 1.5 lít 4 xi lanh và 2.0 lít hút khí tự nhiên, loại nhiên liệu xăng. Công suất cực đại từ 158 đến 180 mã lực, mô men xoắn cực đại từ 187 đến 240 nanomet. Hộp số vô cấp CVT, treo trước và sau, MacPherson và liên kết đa điểm. Cỡ mâm 18 inch. Chế độ lái gồm Normal, Eco, Sport. Ngoại thất Honda Civic 2022. Nhìn tổng thể, không thể phủ nhận Honda Civic 2022 đã không còn quá hầm hố, đậm chất thể thao như thế hệ cũ Honda Civic 2021. Thay vào đó là kiểu dáng thuần sedan truyền thống hơn và được khách hàng ví von là tiểu Accord. Với diện mạo mới có phần chín chắn, trưởng thành hơn, Honda Civic 2022 sẽ có thể tiếp cận thêm đối tượng khách hàng lớn tuổi hơn. Về mặt số đo, Civic 2022 có kích thước dài nhân rộng nhân cao lần lượt là 4674 x 1800 x 1415 mm, dài hơn 25 mm, rộng hơn 1 mm nhưng thấp hơn 1 mm so với bản tiền nhiệm. Thay đổi dễ thấy nhất ở phần đầu xe là bộ lưới tản nhiệt vẫn có thiết kế Solid Wing Phase, đôi cánh vững chãi, đặc trưng. Tuy nhiên đã được sơn đen mới và làm mỏng hơn thay thế kiểu mạ chrome sáng bóng. Nối liền là cụm đèn trước dạng LED chia thành 3 khoang hiện đại kết hợp cùng dải đèn LED ban ngày dạng chữ L ngực cuốn hút. Nhằm tăng cường tính khí động học, cản trước của Civic 2022 được gọt giũa mỏng lại. Và bộ khuếch tán trung tâm có cấu trúc dạng lưới tổ ong giúp làm mát tối ưu. Nhìn sang phần hông, rất nhiều fan của Civic chắc hẳn sẽ thất vọng khi đuôi xe và khoang hành khách đã phân biệt rõ ràng thay vì lai kiểu xe fatback như trước. Thay vào đó, mui xe có thiết kế dài hơn, cột A được rời về sau 50 mm khiến Civic trông trung tính và thanh lịch hơn. Dàn chân của Honda Civic 2022 có kích thước 18 inch sơn đen có cấu trúc 5 chấu kép hình ngôi sao khỏe khoắn, nam tính. Nếu tinh ý, khách hàng sẽ nhận thấy đường gân dập nổi chạy phía dưới chân kính cửa sổ trên Civic 2022 giống hệt đàn anh Accord 2022. Đuôi xe Civic 2022 không còn hầm hố như trước mà được làm lại đơn giản hơn lấy cảm hứng từ đuôi xe của Accord hiện tại. Đèn hậu LED cũng có kiểu dáng tương từ đèn daylight phía trước. Rõ ràng đuôi xe Civic 2022 mới đã bớt ngầu hơn nhưng bù lại mang đến cái nhìn lịch lãm. Nội thất Honda Civic 2022. Tương tự như diện mạo bên ngoài, khoang nội thất của Honda Civic 2022 cũng không còn giữ được chất thể thao như trước. Thay vào đó là phong cách thiết kế trông gọn gàng và cao cấp hơn hẳn. Ấn tượng đầu tiên khi khám phá khoang lái là lưới tổ ong trải dài theo chiều ngang hết bề mặt táp lô. Chi tiết này tạo cảm giác khoang cabin rộng hơn hẳn, đồng thời tạo sự rõ ràng khi phân chia hệ thống thông tin giải trí và hệ thống điều hòa. Đặc biệt, cửa gió điều hòa được tạo hình ẩn vào trong tạo cái nhìn liền mạch, thoáng đãng. Màn hình giải trí cảm ứng có kích thước 7 đến 9 inch có bố trí nổi trên táp lô theo xu hướng hiện đại thay thế kiểu in chìm vào táp lô. Civic sử dụng vô lăng 3 chấu bọc da, tích hợp nhiều nút bấm được sơn đen cá tính. Ngay phía sau là bảng màn hình kỹ thuật số 10,2 inch góp phần mang đến trải nghiệm hiện đại, thể thao hơn. Toàn bộ ghế ngồi trên mẫu sedan 5 chỗ của Honda đều được bọc da và thiết kế theo dạng body stabilizing seat. Đồng thời phần khung ghế được làm mới có đáy rộng hơn, đệm dày hơn và tựa lưng được tinh chỉnh lại giúp người dùng cảm thấy thoải mái khi đi đường dài. Không gian để chân ở hàng ghế sau hứa hẹn sẽ thoải mái, rộng rãi hơn nhờ trục cơ sở được kéo dài 35,5 mm và bề rộng tăng thêm 12 mm. Những chuyến hành trình dài sẽ không làm hành khách quá mệt mỏi khi hàng ghế sau được trang bị bệ tì tay cỡ lớn và cửa gió điều hòa riêng biệt. Khả năng làm mát trên Honda Civic 2022 không có gì để phàn nàn. Khi sử dụng dàn điều hòa tự động 2 vùng độc lập kết hợp cùng các cửa gió hàng ghế sau,
Danh sách hệ thống thông tin giải trí trên xe gồm có màn hình giải trí cảm ứng 7 đến 9 inch, hỗ trợ kết nối Apple CarPlay và Android Auto, trợ lý giọng nói tiếng Việt để chỉ đường hoặc mở nhạc trên xe, sạc điện thoại không dây, dàn âm thanh 12 loa Bose, ổ sạc USB 12V, phanh tay điện tử và giữ phanh tự động. Vận hành và an toàn Honda Civic 2022. Honda Civic 2022 thế hệ thứ 11 sẽ có hai tùy chọn động cơ. Đầu tiên là cỗ máy xăng tăng áp 1.5 lít 4 xi lanh sản sinh công suất tối đa 180 mã lực, mạnh hơn 6 mã lực, mô men xoắn cực đại 240 nanomet, mạnh hơn 20 nanomet. Kế tiếp là khối động cơ 2.0 lít i4 hút khí tự nhiên cho ra công suất 158 mã lực tại 6.500 vòng phút và 187 nanomet mô men xoắn tại 4.200 vòng phút. Cả hai loại động cơ đều đi kèm hộp số vô cấp CVT. Bên cạnh hai chế độ lái Normal và Eco quen thuộc, Honda Civic 2022 đã được bổ sung thêm chế độ Sport kích hoạt thông qua một công tắc trên bảng điều khiển. Đồng thời màn hình sẽ chuyển sang giao điện đỏ cực ngầu, hứa hẹn sẽ mang đến trải nghiệm lái phấn khích hơn. Bên cạnh đó, hãng xe Nhật Bản cũng tự hào giới thiệu cảm giác lái trên Civic 2022 đã được cải thiện, độ ổn định cũng được tăng cường. Đồng thời hệ thống trợ lực cũng được tinh chỉnh lại cho phản hồi nhanh nhạy hơn. Hệ thống treo trước sau của Civic 2022 có dạng MacPherson và liên kết đa điểm giúp xe vận hành êm ái khi lướt qua các ổ gà. Bên cạnh những tính năng an toàn tiêu chuẩn, Civic 2022 đã được trang bị gói công nghệ an toàn tiên tiến Honda Sensing như người Anh Honda CR-V 2022 với hàng loạt tính năng cao cấp bao gồm hệ thống nhận diện người đi bộ, biển báo giao thông qua camera, hệ thống ga hành trình thích ứng, hệ thống cảnh báo lệch làn đường và hỗ trợ giữ làn, cảnh báo điểm mù, hỗ trợ phòng tránh va chạm trước sau và phanh tự động khẩn cấp. Dù thiết kế nội ngoại thất không còn quá trẻ trung, thể thao như trước nhưng bù lại Honda Civic 2022 đã thanh lịch, cao cấp hơn. Nhờ đó việc tiếp cận những khách hàng lớn tuổi cũng sẽ dễ dàng hơn để tăng cường lợi thế cạnh tranh trước các đối thủ. Tuy nhiên điều này cũng sẽ làm mất lòng không ít khách hàng trẻ. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.